Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Như chúng ta đã biết, trong phay đầu tiên của phiên bản 1.8, thì ngoài Villa là một nhân vật hỗ trợ hồi phục, ta còn có thêm một nhân vật khác mang cùng thuộc tính và cùng vị trí với Villa. Đó chính là Avgurs, cậu học trò của Villa trong thị trấn nhỏ Rayaski. Avgurs là một cậu bé ngây thơ và dễ thương, luôn mang bên mình một đóa hương dương rạng rỡ. Và trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình phân tích và tìm hiểu thêm về nhân vật này. Intro nào! Avgurs được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ hồi phục thuộc hệ Blend, gây sát thương Mental Dam. Điểm đặc trưng của Avgurs đến từ các hiệu ứng buff cho đồng đội được phân biệt theo vị trí đứng của cậu bé. Ví dụ như khi nhân vật đứng trước Avgurs sẽ nhận hiệu ứng khác so với các nhân vật đứng sau. Các nhân vật đứng trước sẽ được tính là ở phía bên tay trái người chơi, còn những nhân vật đứng sau sẽ ở phía bên tay phải. Và hãy cùng mình tìm hiểu thêm về bộ kỹ năng vô cùng thú vị này. Kỹ năng đầu tiên là Greetings, có khả năng tấn công đa mục tiêu. Khi thi triển, Avgurs sẽ gây một lượng khá sát thương Mental Dam cho hai mục tiêu phe địch. Đồng thời, nếu kỹ năng sử dụng là thẻ 2 sao hay 3 sao, thì Greetings còn có khả năng giải trừ tất cả hiệu ứng Start Up và Boss Starter trên mục tiêu bị trúng chiêu. Ngoài ra, sau khi kỹ năng thi triển, Avgurs và những nhân vật đứng trước cậu bé sẽ nhận thêm buff gia tăng 10% sát thương trong vòng 2 hiệp. Nhìn chung, kỹ năng có scale ở mức ổn, vừa sức đối với một nhân vật hỗ trợ hồi phục, nên là không có gì ngạc nhiên về lượng sát thương của Greetings. Hơn nữa, kỹ năng gây sát thương xong mới cung cấp hiệu ứng buff, nên là đòn đánh sẽ không nhận hiệu ứng gia tăng sát thương từ chính thẻ kỹ năng này. Bù vào đó thì khả năng giải trừ hiệu ứng của kẻ địch mang lại giá trị khá ổn, thế nhưng lại cần tới thẻ 2 sao và 3 sao mới có thể kích hoạt. Lưu ý rằng, kỹ năng gây sát thương xong mới có thể giải trừ hiệu ứng, nên là nếu kẻ địch trong trạng thái né đòn thì sẽ không xóa hiệu ứng trên người kẻ địch. Ngoài ra, điểm ăn tên của kỹ năng chính là hiệu ứng buff sát thương cho đồng minh đứng trước trong vòng 2 hiệp. Mặc dù lượng buff này không quá cao, nhưng cũng mang lại giá trị khá ổn đối với một healer 5 sao. Còn về kỹ năng thứ hai, Wish You Good Health, là một kỹ năng dạng buff cho toàn đội. Khi thi triển, Avgurs sẽ cung cấp cho toàn phe ta hiệu ứng Q trong vòng từ 1 đến 3 hiệp, tương ứng với số sao của thẻ kỹ năng. Đồng thời, kỹ năng cung cấp thêm 10% đam heal cho những đồng minh đứng phía sau cậu bé. Trước tiên thì Q là một loại Boss Status, với cơ chế hồi phục lại một lượng HP cho người nhận buff vào đầu mỗi hiệp và dựa trên lượng attack của người cung cấp hiệu ứng. Trong trường hợp của kỹ năng này thì Q sẽ hồi lại HP tương đương với 50% attack của Avgurs. Hiệu ứng Q này cũng giống với buff của Sotheby và ultimate của Sotheby cũng có thể kích hoạt hiệu ứng này. Điểm đặc biệt của việc hồi phục qua Q chính là lượng hồi phục không thể bạo kích. Điều này ảnh hưởng tới việc build chỉ số cho cậu bé sẽ không hướng tới các chỉ số bạo kích cho vấn đề hồi phục. Thế nhưng Q vẫn tương tác với chỉ số healing done, nên là ta vẫn có giải pháp để gia tăng hiệu quả lượng hồi phục cho Avgurs. Bên cạnh đó, cho những ai chưa biết thì Dam Heal là chỉ số hồi phục vào đầu hiệp dựa trên lượng sát thương mà nhân vật nhận phải trong hiệp trước đó. Ví dụ như khi Marcus của mình nhận 306 sát thương từ kẻ địch thì với 15% Dam Heal được buff, vào đầu hiệp sau sẽ hồi lại 306 nhân với 15% là bằng 45 HP. Thế nên có thể hiểu rằng hiệu quả buff 10% Dam Heal của kỹ năng tương đương với việc giảm 10% sát thương nhận phải. Nhìn chung, hiệu quả hồi phục của kỹ năng này không quá cao nếu so với các hiệu ứng hồi phục của các nhân vật khác. Còn về hiệu ứng của Dam Heal thì sẽ mang lại giá trị tùy trường hợp. Trong trường hợp đội hình của bạn còn yếu và để Avgurs đứng trước thì ta sẽ có nhiều hơn số nhân vật nhận hiệu ứng Dam Heal. Và ngược lại, nếu Avgurs đứng cuối đội hình thì lượng Dam Heal sẽ không mấy hiệu quả. Do vậy, xét tổng quan thì khả năng hồi phục của kỹ năng không quá tốt. Tuy nhiên thì kỹ năng có thể cải thiện đáng kể lượng hồi phục qua Portrait 2 khi được tăng thêm một thêm hiệu lực của hiệu ứng Q, giúp cho lượng HP hồi lại trở nên khá ổn. Cuối cùng, về kỹ năng Ultimate One Stroke After Another thì Avgurs sẽ gây một lượng khá sát thương Mental Dam cho toàn bộ phe địch. Đồng thời, cậu bé cung cấp một cộng dồn Rousing Moral cho những nhân vật phía trước, giúp gia tăng 50% đam bonus cho đòn tấn công kế tiếp. Hơn nữa, những nhân vật đứng sau sẽ nhận thêm một cộng dồn Sturdiness với khả năng giảm 25% sát thương nhận phải khi bị tấn công. Có thể thấy, cũng giống với Greetings thì lượng sát thương của Ultimate ở mức khá ổn và không có sự gia tăng sát thương nhiều qua Portrait. Thế nên, giá trị của Ultimate được bù đắp qua hiệu ứng buff từ kỹ năng. Lượng đam bonus từ Rousing Moral sẽ mang lại hiệu quả rất tốt trong hiệp dồn sát thương của chủ lực, trong khi Sturdiness lại đem lại khả năng chống chịu khá ổn cho những đồng đội đứng sau. Còn về Insight của Avgurs thì đáng chú ý nhất sẽ là Insight 1. Một lần nữa, hiệu ứng từ cậu bé được phân định qua vị trí đứng của bản thân. Đó là khi vào trận, những nhân vật đứng trước cậu sẽ nhận 10% đam bonus và những nhân vật đứng phía sau sẽ nhận 10% giảm sát thương. Đây là một loại hiệu ứng mang lại giá trị tốt, khiến cho Avgurs có thể cung cấp buff sát thương một cách tự động, không ảnh hưởng tới tài nguyên của trận đấu. Ngoài ra thì Insight 3 còn gia tăng thêm chỉ số attack và giảm sát thương cho Avgurs và cũng phụ thuộc vào vị trí của đồng đội.
Ứng với mỗi đồng đội đứng trước cậu thì Avgurs sẽ nhận thêm 5% attack và ứng với mỗi đồng đội đứng sau thì Avgurs sẽ nhận thêm 8% giảm sát thương. Ví dụ như khi Avgurs đứng ở vị trí thứ nhất trong đội hình 3 người thì cậu sẽ không nhận gia tăng attack và nhận thêm 16% giảm sát thương. Còn ở vị trí thứ hai là 5% attack và 8% giảm sát thương. Còn ở vị trí thứ ba thì sẽ là 10% attack và không nhận giảm sát thương. Điểm đặc biệt của hiệu ứng này là gia tăng tổng attack của Avgurs chứ không phải là base attack, nên là lượng attack thực tế nhận được trở nên khá đáng kể, phụ trợ khá tốt cho khả năng hồi phục cũng như khả năng gây sát thương của cậu bé. Bên cạnh đó, Insight 2 gia tăng 8% sát thương gây ra, không mang lại tác dụng cho việc hồi máu nhưng sẽ gia tăng sức mạnh đáng kể cho những đòn tấn công của Avgurs. Tổng kết lại thì Avgurs sở hữu một bộ kỹ năng khá thú vị, phụ thuộc vào vị trí đứng trong đội hình. Nhìn chung thì khả năng hồi phục của Avgurs không quá cao, cũng như lượng sát thương gây ra không quá đột phá. Thế nhưng, lượng burst sát thương từ kỹ năng và Insight mang lại giá trị khá ổn. Điều đó dẫn đến việc Avgurs có thể chơi hai vị trí trong đội hình, đóng vai trò hỗ trợ sát thương hoặc là hỗ trợ hồi phục. Đối với vai trò hỗ trợ hồi phục, Avgurs sẽ đứng ở vị trí đầu tiên hoặc thứ hai sau chủ lực để đảm bảo khả năng tăng cường chống chịu hiệu quả cho đồng đội phía sau và cho bản thân. Còn ở vai trò hỗ trợ sát thương, Avgurs sẽ đứng ở vị trí cuối cùng hoặc vị trí thứ ba trong team 4 người, giúp cho cả chủ lực và hỗ trợ khác đều có thể tăng cường lượng đam bonus. Lúc này, khả năng bảo kê của Avgurs sẽ bị suy giảm đáng kể, nên có thể đội hình sẽ cần thêm một hỗ trợ bảo kê nữa. Thế nên, tùy thuộc vào vai trò của cậu bé mà ta sẽ có những cách build chỉ số khác nhau, và mình sẽ đề cập thêm ở phần sau. Còn về vấn đề vận hành của Avgurs, do có bộ kỹ năng khá tương minh và đơn giản, nên là ta sẽ không có nhiều lưu ý trong vấn đề vận hành. Lưu ý duy nhất là lượng sát thương được buff của Rousing Moral là vô cùng lớn, lên tới 50% sát thương cộng thêm. Cộng hưởng thêm với lượng đam bonus từ kỹ năng Greetings thì đây là một lượng khuếch đại chỉ số rất mạnh mẽ, nên là bạn hãy chú ý sử dụng cả ultimate và kỹ năng tấn công của Avgurs trước hiệp dồn sát thương của chủ lực để có thể tối ưu hóa lượng sát thương đầu ra. Bên cạnh đó thì ghi nhớ các hiệu ứng từ vị trí đứng của Avgurs để ta có thể sắp xếp các nhân vật trong đội một cách phù hợp. Có thể đơn giản hóa bằng việc các nhân vật đứng phía trước Avgurs sẽ là những nhân vật gây sát thương tốt, còn những ai đứng phía sau thì không có khả năng gây sát thương tốt hoặc là cần tới hiệu ứng gia tăng chống chịu cho bản thân. Về đội hình của Avgurs, do cậu bé là một nhân vật hỗ trợ hồi phục và hỗ trợ sát thương đa dụng nên là không có rào cản trong việc lựa chọn đội hình. Tuy nhiên thì hiệu ứng Rousing Moral tối ưu nhất khi được buff cho những chủ lực gây sát thương dồn lớn qua một đòn đánh, điển hình như là Melania, Spathodia hay là 6. Ngoài ra thì nếu Avgurs chơi ở vị trí hỗ trợ sát thương, cậu bé cũng sẽ cần thêm một hỗ trợ bảo kê nữa, giúp cho đội hình có thể duy trì ổn định. Khi đó thì những healer quốc dân như là Tooth Fairy hay là Villa sẽ đem lại hiệu quả tốt nhất. Ngoài ra thì những hỗ trợ tạo khiên giảm sát thương như là Ezra cũng là những sự lựa chọn hợp lý. Tuy nhiên thì việc thêm một healer vào đội hình sẽ làm giảm hiệu quả gây sát thương của toàn đội. Do vậy, mình chỉ khuyến nghị sử dụng thêm một healer nữa trong đội hình 4 người, ví dụ như là ở các ải Red Boss. Khi này, Avgurs vận hành theo lối hỗ trợ sát thương sẽ mang lại hiệu quả tốt hơn so với lối chơi hồi phục thông thường. Còn ở trong đội hình 3 người, nếu bạn là người chơi mới và còn khá yếu trong vấn đề chống chịu, thì Avgurs có thể đứng ở vị trí thứ nhất hoặc vị trí thứ hai và đóng vai trò hỗ trợ bảo kê, thì ta sẽ không cần tới vị trí healer nữa. Còn nếu như tài khoản của bạn đã khỏe, thì Avgurs có thể đứng ở vị trí đằng sau mà vẫn đảm bảo lượng hồi phục trong các ải đấu ngắn, điển hình như là ở các ải Limbo, nên là ta cũng không cần thêm healer trong trường hợp này. Về việc xây dựng chỉ số cho Avgurs thì như mình đã nêu ở trên, tùy thuộc vào vai trò của Avgurs mà ta sẽ cần tới các loại chỉ số khác nhau. Ở vị trí hỗ trợ sát thương, Avgurs sẽ hướng tới các chỉ số như Attack, bạo kích, đam bonus, penetration rate, ultimate mine và incantation mine, tương tự như một chủ lực gây sát thương. Còn ở vị trí hồi phục, cậu sẽ cần một lượng lớn attack cũng như chỉ số damage taken reduction để gia tăng chống chịu cho bản thân. Đầu tiên, về phương án Resonance của Avgurs, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Phương án thứ nhất dành cho lối chơi gây sát thương, cung cấp một lượng lớn chỉ số bạo kích để khuếch đại các đòn tấn công của Avgurs. Còn phương án thứ hai là tăng cường khả năng hồi phục, cho cậu bé thêm một lượng khá chỉ số attack và phòng thủ, cũng như chỉ số giảm sát thương để tăng cường độ chống chịu. Tuy nhiên thì mình vẫn nghiêng về phương án hỗ trợ sát thương hơn, bởi vì lượng tấn công của hai phương án chênh lệch không quá đáng kể, dẫn tới lượng hồi phục chỉ cách biệt khoảng hơn 100 HP giữa hai phương án. Nhưng lượng sát thương từ Avgurs lại có một sự chênh lệch lớn, lên tới khoảng 14% giữa hai phương án lắp. Nên là mặc dù Avgurs có mức sát thương căn bản từ kỹ năng không quá ấn tượng, cũng như khả năng hồi máu không thể bạo kích, nhưng phương án đầu tư vào chỉ số bạo kích sẽ mang lại hiệu quả tốt hơn cho lượng sát thương đầu ra của đội hình. Còn về các sự lựa chọn sidekip dành cho cậu bé, thì đối với phương án hỗ trợ hồi phục, Her Second Life sẽ là sự lựa chọn mang lại hiệu quả hồi máu tốt nhất. Sidekip này cung cấp một lượng lớn chỉ số attack qua cả chỉ số chính và chỉ số phụ. Đồng thời, nội tại còn hồi máu thêm cho toàn phế tà mỗi khi Avgurs sử dụng kỹ năng Ultimate, nên đây là sidekip mang lại hiệu quả hỗ trợ ổn định nhất cho cậu bé ở thời điểm hiện tại.
Các sự lựa chọn thay thế khác có thể là Dawn is Coming hoặc là That Inquisitive Deer đều mang lại hiệu quả hồi phục khá ổn qua chỉ số healing đan tăng cường thêm, mặc dù Avgurs không thể kích hoạt nội tại của cả hai sidekick này. Còn đối với những người chơi mới chưa tiếp cận được các sidekick 6 sao thì sẽ có một số sự lựa chọn 5 sao đem lại hiệu quả ở mức khá ổn. Đó chính là Laughter and Laughter, Decode hay là Take the Hard Journey, đều là những sidekick 5 sao có thể sử dụng giúp tiết kiệm tài nguyên cho tài khoản của các bạn. Bên cạnh đó, đối với lối chơi gây sát thương trong đội hình thì Avgurs có thể sử dụng Long Nighthawk hoặc là Brave New World. Long Nighthawk giúp cung cấp một lượng khá lớn chỉ số attack và Incantation Mine qua dòng phụ. Đồng thời, nội tại cũng giúp gia tăng attack khi cậu bé sử dụng kỹ năng buff hay là gia tăng damage khi Avgurs có từ 2 boss status trở lên. Đều là những điều kiện có thể kích hoạt khi hiệu ứng Q đã là một loại boss status có sẵn từ bộ kỹ năng. Do đó, Long Nighthawk là một sự lựa chọn tốt nếu như bạn sử dụng Avgurs trong vai trò gây đam hỗ trợ. Còn về Brave New World thì cũng có thể là một sự lựa chọn thay thế. Sidekick cũng sở hữu một lượng khá chỉ số attack, cùng dòng phụ và nội tại tăng cường Ultimate Mine và Incantation Mine, giúp cho Avgurs có thể gây sát thương không kém cạnh so với Long Nighthawk. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả hồi phục và hỗ trợ sát thương của các sidekick ở bảng dưới đây. Kế đến, hãy cùng mình phân tích về giá trị Portrait của Avgurs. Portrait đáng chú ý nhất chính là Portrait 2, giúp cho Avgurs tăng thêm một hiệp hiệu lực của hiệu ứng Q. Do lượng hồi phục của Q không quá cao, nên là việc tăng thêm một hiệp hiệu lực cải thiện vô cùng tốt vấn đề hồi máu của cậu bé, khiến cho đây là một Portrait rất tốt và nên hướng tới nếu như bạn có ý định đầu tư cho Avgurs. Portrait 4 cũng mang lại giá trị hồi phục ở mức khá ổn, giúp gia tăng một lượng nhỏ đam heal cho kỹ năng buff. Tuy nhiên thì hiệu quả cải thiện hồi máu của Portrait 4 không tốt bằng so với Portrait 2. Còn về Portrait 1 và Portrait 3 sẽ là các mốc Portrait hỗ trợ gia tăng sát thương. Tuy nhiên thì các mốc này chỉ gia tăng một lượng skill sát thương ở mức trung bình, cải thiện sức mạnh của Avgurs không quá nhiều. Do vậy, giá trị của hai mốc Portrait chỉ ở mức tạm ổn. Còn về Portrait 5 sẽ giúp gia tăng lượng buff sát thương từ kỹ năng Greetings cho đội hình. Mặc dù Portrait mang lại giá trị hỗ trợ sát thương, nhưng lại chỉ tăng thêm 5% sát thương so với các mốc trước, dẫn đến việc trên thực tế, hiệu quả của mốc Portrait 5 không quá lớn, nên là ta không cần thiết đầu tư vào mốc Portrait này cho Avgurs. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả hồi phục và hỗ trợ sát thương của các mốc Portrait ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Avgurs là một nhân vật hỗ trợ khá tốt trong các nhân vật hỗ trợ 5 sao, bởi bộ kỹ năng không chỉ mang lại hiệu quả hồi phục mà cậu bé còn giúp gia tăng sát thương cho đội hình và phụ trợ sát thương khi cần thiết. Mặc dù hiệu ứng hồi máu không quá lớn, nhưng Avgurs sẽ thể hiện rất tốt trong vai trò hỗ trợ hiệu ứng ở các ải đấu 4 người. Chẳng hạn như là các ải Red Boss, cậu bé có thể giúp chủ lực khuếch đại sát thương tốt để dứt điểm boss trong giai đoạn cuối game. Vì vậy, Avgurs hoàn toàn là một hỗ trợ tốt dành cho người chơi mới, có thể đầu tư để phụ trợ đội hình vượt ải một cách dễ dàng hơn. Trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Avgurs. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại! Be my friends too. Don't touch my bag! Destruction of the ring. Frog, frog, frog! Take the world! Salute! 私にお任せください。My apologies. Woohoo! Release! Why? It's most safe to see you. Don't touch my bag! Like a gift, even if you're my friend. Peace and love! Peace and love! Are you ready to shake? Woohoo! Release! Left hand up! Now right hand up! Enough for the day. Here comes the doctor. The moment of silence Let's shake hands. until the torch is lit. Make the future brighter. The star falls towards the sun as the apple drops to the ground.